Sophie Bao Tran xin kính chào quý khán giả của đài Little Saigon TV đến với chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Kính thưa quý vị, trong chương trình này thường lệ thì chúng ta thường mở đầu dây để cho quý vị gọi vào đài để đặt những câu hỏi trực tiếp. Và Bảo Trân xin mời quý vị trở lại với chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen vào tháng tới. Mỗi tháng sẽ chiếu trong tuần thứ ba, ngày thứ ba của mỗi tháng. Và quý vị có thể gọi vào để đặt câu hỏi trực tiếp. Nhưng ngày hôm nay vì có rất là nhiều câu hỏi của khán giả đã từng email đến cho đài Little Saigon TV. Ở email là sophie@littlesaigontv.com. Thì Bảo Trân xin thay mặt quý khán thính giả và xin trả lời những câu hỏi mà quý vị đã đặt. Thì quý vị đã từng đặt những câu hỏi liên quan đến luật bồi thường tai nạn lao động, đó là Workers' Comp, luật an sinh xã hội SSI cũng như là SSDI và Social Security. Thêm vào đó, luật sư Norman J. Homen cũng chuyên về luật hình sự Criminal Law và luật thương tích cá nhân, đó là Personal Injury Law. Với những kinh nghiệm dày dặn trên 30 năm, luật sư Norman J. Homen đã từng đem đến cho thân chủ kết quả đạt được tiền bồi thường tối đa cho thân chủ. Và luật sư Norman J. Homen có văn phòng tọa lạc tại hai địa điểm. Địa điểm ở Orange County đó là Garden Grove, địa chỉ là 13252 Garden Grove Boulevard, phòng 222. Và địa chỉ ở El Monte là 11100 Valley Boulevard, phòng 222. Và đặc biệt là luật sư Norman J. Homen có thông dịch viên nói tiếng Việt. Và một lần nữa, hôm nay chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen sẽ không có nhận được những cú điện thoại trực tiếp của quý vị. Nhưng mà xin mời quý vị gọi vào tháng sau. Và lời đầu tiên, Bảo Trân xin gửi lời chào đến luật sư Norman J. Homen. Hello, how are you today? Great to be here again this evening. Thank you very much. And it's just the season to be jolly. Yeah, exactly. Christmas is right around the corner now, huh? Yeah. A couple of weeks. Anything you want to, before we start, anything you want to say to the audience about Christmas? Yeah, I want to wish everybody a happy Christmas, and then I probably won't, I don't really want to see it to the next year, so a very happy new year too, coming up too. Dạ vâng, thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen nói rằng nhân dịp lễ Giáng sinh, luật sư xin chúc mọi người một lễ Giáng sinh tuyệt vời và có thể là không có được gặp quý vị cho đến năm sau, cho nên là xin chúc quý vị một năm mới. Và thưa quý vị, để bắt đầu chương trình thì Bảo Trân xin thay mặt quý vị và xin đặt những câu hỏi liên quan đến mùa lễ Giáng sinh. Now, with the holiday season coming around, there's a lot of Christmas parties going on. So my question for you is, there are Christmas parties happening in the workplace. And if you are attending a Christmas party and it's outside of office hours, but it's at your office, and you get injured, would you be able to file for workers' comp? Yeah, in most cases you would be able to file for a workers' compensation claim, because most times whenever there is a party at the workplace itself, at the business location, then those are usually what I would call a mandatory party, a party that you're kind of required to be at. And if you are required to be at, then basically if you get hurt, you would be covered on the workers' compensation benefits. Vâng, thưa quý vị, câu hỏi đầu tiên là vì đây là mùa lễ Giáng sinh và các công ty thường có những bữa ăn tiệc, và Bảo Trân có khán giả thắc mắc rằng là nếu mà ở công ty ăn tiệc nhưng mà ngoài giờ làm việc của mình, nơi đó nếu mà mình bị thương tích cá nhân thì mình có thể nộp đơn cho xin workers comp, tiền bồi thường tai nạn lao động nơi sở làm được hay không? Thì luật sư nói rằng là nếu mà cái tiệc này là sếp bắt buộc mình phải đi, nói là tất cả mọi người phải có mặt ngày hôm đó, thì đó quý vị có thể xin được workers comp. Và câu hỏi kế tiếp là now what if the accident happened outside of the workplace but it's for a company party? Sure. Usually a lot of those company parties, like you have the parties that say go out to dinner or maybe even like a lunch. I mean, I take my employees out to lunch. Once they're outside the business, usually most time that's not considered mandatory because nobody requires you to go to dinner or go to some function that's outside of the office. And so usually, since it's voluntarily and you're just there because you like to be there, then the workers' compensation benefits are not going to be applicable to you because you're just there because you want to be there.
So that's usually the general the guidelines that the courts usually try to use. Vâng thưa quý vị, và Bảo Trân cũng hỏi rằng là nếu mà quý vị bị thương ở một cái bữa tiệc của công ty nhưng mà không có ở nơi sở làm của quý vị, có thể là đến nhà hàng hay là đến một nơi khác để ăn tiệc, có thể là ăn tối hoặc là ăn trưa, thì thêm một lần nữa, nếu mà sếp bắt buộc mình đi thì mình có thể nộp đơn để xin workers comp được. Nhưng mà nếu thường lệ những cái tiệc tùng này thì sếp chỉ mời mình đi thôi, nhưng mà không có bắt buộc mình đi thì mình không có thể xin được workers comp. Now what if your company asks you to maybe hang up Christmas decorations and you fall, and it's not really a part of your job? What? You're asking all the good questions. Yeah. Honestly, yeah, it would be. It would be if you, like, they asked to put the Christmas tree or hang something down from the ceiling and you fall down, then it's going to be part of the workers' compensation system. Anything that you do during your day at the workplace that benefits the employer in some way or some manner, is going to be covered under the workers' compensation system. And obviously having decorations both for morale of other employees and for the benefit of the customers is obviously a benefit to the company. And that would mean it would be covered under the workers' compensation system. Vâng thưa quý vị, và câu hỏi là nếu mà sếp nói mình phải leo lên và treo những cái trang trí Noel, và lúc đó nếu mà mình bị thương tích cá nhân thì cho dù đó là không có nằm trong cái tầm công việc của mình, thì mình vẫn có thể xin được workers comp hay không? Luật sư Norman J. Homen trả lời rằng là bất cứ cái gì mà mình làm ở nơi sở làm của mình mà sếp nói mình làm, thì mà trong lúc thời gian đó thì quý vị có thể xin được tiền workers comp. Bất cứ quý vị làm cái gì bất cứ mà nó lợi cho công ty hoặc là nhân viên khác của công ty vân vân thì đó đều là việc của công ty. Now here's a little twist on that question. Sure. So what if your boss didn't ask you to hang up the Christmas decorations, but you just wanted to do it because you felt like you wanted to? Because you want to have it, you're like your little cubicle. Yeah, but then you got injured during doing something that you're not supposed to be doing. I would basically, if the client came into me, I would take the case. I can see the argument the employer is going to make that the employees is doing this on their own. They're their own little satisfaction. It doesn't benefit any of the customers. It doesn't benefit any of the other employees. They're just hanging up decorations because they like to be Christmassy around their cubicle or whatever. I would say it still would be covered, and I would still argue the point. The theory is that you're still, anything that you do during the workplace in turn and time is benefiting the employer sometime. And your own morale, in a way, is benefiting the employer. So since your own morale is benefiting the employer, then technically it would benefit the employer in a theoretical manner, and I would argue it. Wow, that's very interesting. Vâng thưa quý vị, câu thắc mắc của Bảo Trân là nó giống như là cái câu hỏi vừa rồi, nhưng mà lần này là nếu mà sếp không có nói mình treo lên những cái trang trí và mình tự muốn treo lên những cái trang trí Noel, và trong thời gian đó mà mình bị té, mình bị thương tích, thì mình vẫn có xin được workers comp hay không, cho dù lúc đó mình không hẳn là phải làm cái công việc đó. Thì luật sư trả lời rằng là nếu mà ông ấy gặp cái vụ này thì sẽ nhận cái vụ này và giúp cho thân chủ này, tại vì là bất cứ mình làm gì ở nơi sở làm của mình, cho dù việc mà sếp mình không có nói mình làm, thì ông có thể cãi được là người đó sẽ được workers comp. See, there is support. There's case law to support that theory. I mean, I have known about Christmas decorations, but there's some case law that basically says if they're playing not ping pong during break, and somebody gets hurt or hurts their hand during playing ping pong during the break, that was actually considered under workers' compensation. Really? So, because the theory behind the break was because you're letting people play and get themselves their minds off and relax,
and that's why you have the ping pong table. So they're getting, the employer is getting a benefit of having a very relaxed and happy employee playing ping pong, and therefore it's going to be covered under workers' comp. Oh, wow. That's the theory behind it. So there is case law to support that theory that if you were hanging up the Christmas decorations in your cubicle that you would be covered. Luật sư cũng thêm vào là luật sư đã dựa cái câu trả lời vừa rồi vào một cái vụ án có trước đây. Đó là cái vụ mà ngay cả mà ở nơi sở làm của mình có một cái bàn ping pong, bóng bàn, mà quý vị lại nhân viên lại chơi, và nếu mà bị đau khớp xương tay, nó bị trật tay đó, thì ngay cả trong cái việc mà đang chơi trong cái giờ nghỉ thì cũng sẽ được tiền workers comp. Also, bringing in the decorations into the employer would be covered too. So if you have them in your car and you pull them out of your car and you hurt your back or something like that, or you fall down. So technically, as soon as you got into the structure, or if you were going out and buying the decorations for the office too, then you would be covered on the workers' compensation too. So if the employer sent you to the store to buy a Christmas tree for the office and decorate it, then you would be covered on the workers' compensation system. Wow, luật sư nói rằng là ngay cả mà quý vị đang khiêng những món trang trí từ xe vào vô công ty và quý vị bị vấp té ở ngoài bãi đổ xe thì vẫn được cái sự bao che của workers comp. Thêm vào đó, nếu mà sếp của mình nói mình là phải đi mua một cái cây thông và mình đi tuốt tới cái tiệm đó để mình mua, thì trong thời gian đó nếu mà quý vị bị bất cứ một điều gì thì quý vị vẫn được cái tiền workers comp, including car accidents. Including car accidents. So if you got in a car, you got out of, let's say you went to Target and you got in a car accident and coming out of the Target parking lot buying the Christmas tree for the office, you would be covered. Wow, bao gồm nếu mà bị tai nạn xe trong lúc giờ làm việc, trong lúc quý vị đang đi mua đồ dùng sếp của mình thì vẫn được bao che bởi luật workers comp. Và thưa quý vị, đó là những câu hỏi liên quan đến workers comp. Kế tiếp thì Bảo Trân sẽ đặt câu hỏi về SSI. Bảo Trân có những câu hỏi đặt của quý khán thính giả đã email trước cho Bảo Trân. So my next question from the audience member is, for the holiday season, especially for the Vietnamese community, it's Christmas and then New Year's and then Lunar New Year. It's like a big celebration for us. How long can people take a vacation break and travel to another country for if they have SSI or SSDI? Sure. Thank you. I'm glad you brought this question up because this always comes very important there. If you're receiving SSI benefits, okay, and there's a difference between SSI and Social Security Disability, and we'll do a real recap, is that SSI is money that the government's given into you basically because you really don't have any other resources. You have very limited amount of money in the bank and you have no other way of supporting yourself, and you're sick and you can't work, so the government gives you money. Social Security Disability is basically you paid into the system. Every time you got your check, money was deducted, so they're just giving you your money that you deserve, that you paid into the system because you can't work anymore. So since the SSI is like a government assistance type of program, they put lots of restrictions on you. And one of those restrictions is you can't leave the country for more than 29 days. I see. Vâng, thưa quý vị, câu hỏi kế tiếp Bảo Trân xin đặt câu hỏi với luật sư Norman J. Homen của khán giả là trong mùa lễ Giáng sinh, nhất là gần cái năm mới, Tết Tây cũng như là Tết Ta, thì có rất là nhiều người thắc mắc về cái việc nếu mà có đi du lịch, nếu mà đi vacation và đi xa khỏi Hoa Kỳ thì có thể là đi bao lâu là tối đa nếu mà đang nhận SSI hoặc là SSDI. Thì đầu tiên luật sư Norman J. Homen định nghĩa SSI cũng như là SSDI. SSI đó là tiền phúc lợi mà chúng ta được nếu mà vì chính phủ thấy rằng là mình không có cách nào mình có thể có được những cái nguồn tài chính, và đó là cái tiền mà quý vị có thể xin được của chính phủ, nhưng mà quý vị không có cần giống như là đóng thuế trước đây. Còn cái SSDI đó là cái tiền phúc lợi tàn tật, là nếu mà quý vị bị thương tật hay là gì đó
thì quý vị có thể xin công việc xin này là tại vì quý vị không còn thể làm việc được, và đây là cái tiền mà cho lại cho quý vị từ cái tiền mà quý vị đã từng đóng thuế, cho nên là nếu mà quý vị có SSDI đó thì nó lại ít hạn chế hơn, nhưng mà SSI thì nó hạn chế mình là nếu mà mình đi khỏi Hoa Kỳ hơn 29 ngày thì quý vị sẽ bị mất cái SSI của mình. Now let's say someone goes for 30 days and then they lose their SSI. When they come back, does it automatically continue, or do they have to reapply? No, they'll just lose that money for that particular month. Oh, so they'll okay. just they'll be required to pay back them if they receive the check. They'd be required to pay back, or what they'll do is they'll just lose the money for the following month. Okay, Yeah. I see. Vâng, và Bảo Trân thắc mắc rằng là nếu mà người khán giả này mà đi khỏi Hoa Kỳ, có thể là đi về Việt Nam hơn 29 ngày, có thể là đi 30 ngày, và khi mà trở lại đó thì sẽ tiếp tục nhận được cái SSI cho những cái tháng kế tiếp không? Hoặc là họ phải nộp đơn lại từ đầu? Luật sư Norman J. Homen trả lời rằng là không, họ không có cần nộp đơn lại từ đầu. Họ chỉ bị mất cái tiền SSI trong cái thời gian mà họ đi thôi. Có thể là một là họ phải trả tiền lại cho chính phủ, hoặc là hai là cái tháng kế tiếp thì họ sẽ không có nhận được tiền. I see. So in your opinion, is it better to have SSI or SSDI? Well, yeah, obviously, if you can get Social Security disability benefits because you paid into the system, it's obviously much better to be able to get Social Security disability. And because basically, not only you don't have to worry about all these resources or leaving the country and all this other crazy rules that they put along with it. Is also you're able to get Medicare. And that within 30 months of the date you first became disabled. So that's a very, very big benefit to most people, because it's not like Medi-Cal where it's income driven. It's a benefit that you're able to get, and the same thing that people get at 65. So it's a good system. Dạ vâng, và câu hỏi kế tiếp là giữa SSI và SSDI thì nên lấy cái nào tiện hơn, lợi hơn? Thì luật sư nói rằng là vì SSDI là tiền phúc lợi cho những người tàn tật, đó là cái tiền bồi thường mà quý vị đã từng trả vào trong hệ thống qua thuế của mình rồi, cho nên là nó ít hạn chế với mình hơn. Ngay cả như hồi nãy nói về việc đi du lịch nè, không có bị hạn chế. Ngoài ra là nếu mà quý vị có SSDI, nó cũng có thêm là Medicare và có nhiều cái lợi hơn là SSI. Now, since we are having like a full-on Christmas episode, we talked about holiday parties, decorations, traveling. Okay. Now, what about gifts? That's an important part about Christmas. Sure. If someone has, like, let's say someone's parents has SSI, what kind of gifts are you allowed to give them? Can you give them money? No, I wouldn't give my parents money, because if you did and they deposit, like let's say you write a check and they deposit that money in their account, Social Security is going to see that money, and if they go over let's say their $2,000, that was one single parent, and a $2,000 resource, and they go over that $2,000, then they're going to lose their money for the SSI money for that month that they went over. Even if it was over $1, they will lose their entire check for that month. So you don't want to give your parents money. I would always buy material things, like if you wanted to buy them a TV or some other type of gifts. Or you could even send them to travel. You can send them to Vietnam. You can pay for their ticket. Just make sure that you pay the ticket directly. You don't give your parents the money to buy the ticket. Dạ vâng, thưa quý vị, và Bảo Trân nói là hôm nay đã rất là nhiều câu hỏi liên quan đến mùa lễ Giáng sinh, nào là về du lịch nè, nào là những cái tiệc công ty nè, và trang trí Noel nè. Nhưng mà một điều rất là quan trọng của mùa lễ Giáng sinh là có rất là nhiều người là thích tặng quà. Và nếu mà gia đình của mình hoặc là người thân của mình đang nhận SSI thì mình được quyền mình tặng những món gì? Mình có được tặng tiền cho cha mẹ hoặc là gia đình của mình hay không nếu mà đang nhận SSI? Luật sư nói là tốt nhất là đừng có tặng tiền, tại vì chẳng hạn như là nếu mà quý vị viết check
và tặng tiền này, và cái người mà đang nhận được cái tiền SSI phải bỏ vô nhà băng. Và nếu mà cái tiền đó hơn 2.000 đồng, nếu mà trong cái tiền tài khoản tổng cộng vô là hơn 2.000 đồng, vượt hơn đó thì chính phủ sẽ cắt bỏ cái tiền SSI của người yêu, của người yêu gia đình của quý vị trong tháng đó. Tốt nhất luật sư nói rằng là nếu mà cho những món quà thì cho những món vật chất như là tivi hay là bất cứ những đồ khác, hoặc là nếu mà có thể là mua vé máy bay thì cũng được. Chỉ đừng có đưa cái tiền để mua vé máy bay, tại vì có thể là nếu mà đưa cái tiền vào để mà bỏ vô nhà băng đó thì nó sẽ một lần nữa là vượt qua cái mức tối đa mà chính phủ cho phép mình có ở trong nhà băng nếu mà đang nhận được SSI. Now what about a car? I know that's a really big gift, but could you hypothetically give someone with an SSI a car? Yeah, you could. First of all, they couldn't already have a car. That would because it'd be very difficult because they have to sell the car or get rid of the car somehow for material value. Because SSI looks at that. People don't realize that if you, let's say you had a car and you are an SSI and you try to sell that car, they're going to look to see whether or not what the value you sold that car for. They're going to say that if you sold the car for $100 and they know for a fact that the sell price of the car, even low price, is $2,000, they're going to use that against you. But so I think if they didn't have a car and you bought them a car and you handed it to them, I think SSI would be okay with that. I know it sounds very, very strange because the car could cost $10,000. And I think you could even make the down payment on it for them and let them make the payments too. And I think that would be okay because they're making the payments out of their own SSI money. Vâng, thưa quý vị, và Bảo Trân cũng hỏi thêm là chẳng hạn như là mình muốn mua xe cho cha mẹ của mình mà cha mẹ của mình đang nhận SSI thì có được không? Thì luật sư nói rằng là chính phủ sẽ nhìn vào rất là kỹ, và nếu mà họ đã có một cái chiếc xe rồi thì họ phải bán cái chiếc xe trước, because you can only have one car under One car, yes. Yeah, tại vì cái tiêu chuẩn là ai mà đang nhận tiền SSI thì chỉ được quyền có một chiếc xe thôi. Cho nên là nếu mà người đó có chiếc xe rồi và mình mua tặng thêm một chiếc xe thì cái người nhận SSI là phải bán đi cái chiếc xe đó. Trong thời gian mà bán đi và lấy cái tiền vô cái nhà băng đó thì có thể là nó vượt hơn là 2.000 đồng trong cái nhà băng của mình, và chính phủ sẽ nhìn vô và sẽ cắt bỏ cái tiền SSI của mình, cho nên là cũng rất là nguy hiểm. Luật sư nói rằng là có một cách là nếu mà quý vị muốn mua xe cho cha mẹ của mình, cho những người mà đang nhận SSI thì có thể là trả tiền down payment trước. Nếu mà người đó chưa có xe, trả tiền down, rồi xong rồi sau đó thì cái tiền hàng tháng thì cái người mà nhận quà có thể trả hàng tháng, thì đó là điều tốt nhất. I see. Now what about this brings me to another question that someone asked me this weekend. I really didn't know how to answer. So if someone has a house for someone's receiving SSI and then they have a house, does that interfere with anything? Are they allowed to own a house? Yes, if you're on SSI benefits, you can own a house, but you have to live in that house. So that means it has to be your address where you live. And so it becomes more of a problematic if you move out. Let's say you have the houses in your children's name and your name, and your children stay there, and you move someplace else, then you can technically lose your SSI benefits. I've seen that happen. Oh wow. Và Bảo Trân cũng trong tuần này thì cũng có người hỏi Bảo Trân thêm là nếu mà người nào mà đang nhận tiền SSI và họ có được quyền có một ngôi nhà hay không. Luật sư trả lời rằng là vâng, có quyền được có một ngôi nhà, nhưng mà phải ở trong cái nhà đó. Chứ nếu mà trong những cái trường hợp mà đó là nhà mà cha mẹ đứng tên, rồi xong rồi cha mẹ lại dời đi một nơi khác và để cho con mình ở, thì có những lúc là chính phủ sẽ cắt đi cái tiền an sinh xã hội của quý vị, và ông đã từng thấy điều đó xảy ra rồi. Now, in a lot of Vietnamese families, I don't know if you know this, but in a lot of Vietnamese families, we like to rent out our rooms.
Okay. Yeah, so we yes, like to share rooms. Okay. So if someone has SSI and they have a really big house and they share out their room and they have like $500 per room, is that counted as income? Yes, it will Okay. be. It'll be counted against it's counted against what the resource limits are. So each $500 room is going to go against their resources of if they're even if they're a husband or wife that they only have resources of $3,000. Their SSI payment's going to be like $1,200, so they definitely would exceed it. Oh wow. Vâng thưa quý vị, và câu hỏi cuối cùng là không biết là luật sư có biết không, nhưng mà có rất là nhiều người Việt Nam thích share phòng, thích mướn đi những cái phòng trong nhà của mình, cho nên là một người mà đang nhận tiền SSI đó mà họ có một cái ngôi nhà rất là lớn và mỗi phòng họ có thể là mướn là khoảng 500 đồng mỗi phòng, thì tiền đó có là chính phủ có coi tiền này như là tiền thu nhập của người này không? Thì luật sư nói là vâng, cái việc đó phải rất là thận trọng, là ngay cả cái tiền mà share phòng mà quý vị được hàng tháng đó là được đếm vào cái tiền thu nhập cho quý vị, cho nên là phải cẩn thận, là nếu mà một người tiền tối đa quý vị có thể có trong nhà băng là 2.000 đồng, và nếu mà vợ chồng thì tiền tối đa có thể có trong nhà băng là 3.000 đồng. Và đó là câu hỏi cuối cùng của chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen ngày hôm nay. Bảo Trân mời quý vị, nếu mà quý vị có thêm những câu hỏi thắc mắc thì quý vị có thể gọi vào văn phòng của luật sư Norman J. Homen, số phone là 714 930 2357 714 930 2357. Và một lần nữa, nếu mà quý vị có thêm những câu hỏi mà muốn đặt câu hỏi trực tiếp với luật sư Norman J. Homen thì xin hẹn quý vị vào tháng sau, đó là ngày thứ ba, lần thứ ba của mỗi tháng. And lastly, would you like to one more time wish the audience? Yes, I'd like to wish you very, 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 very Merry Christmas and a lots of luck and a very happy New Year. Dạ vâng, thưa quý vị, xin thay mặt văn phòng của luật sư Norman J. Homen xin chúc quý vị mùa lễ Giáng sinh tuyệt vời, rất là nhiều may mắn và có một năm mới an khang thịnh vượng. Cảm ơn quý vị rất là nhiều đã theo dõi chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen.